Alo, chú ơi, chú có xem chú có phải ở cạnh bờ mương bên có cây nhãn không? Xe ba bánh đấy. À đúng rồi, đây cháu đang xem đây. Xe chú để đây lâu chưa chú ơi? À, vâng, cháu đang xem rồi, cháu sửa, cháu mang cả bánh, cả bình đến đây rồi. Vâng, có bình, có hết bình rồi. Vâng, vâng. Thì chú cứ để cháu sửa, cháu mang về sửa cháu làm mới rồi cháu bảo dưỡng cho. Vâng, thế cháu chỉ sửa nổ thôi chú ạ. Còn bảo dưỡng làm mới thì cháu phải mang về sửa. Xong là xong rồi cháu gọi chú lấy nhá. Vâng, vâng, chú nha.
chế hỏa khí này có thể là để lâu ngày nó bị tắc và còn bị oxy hóa rồi, sẽ không còn sử dụng được nữa. Bây giờ mình sẽ thay bộ chế hỏa khí mới nhé.
khởi động thành công chiếc xe ba bánh cho một ông bác ở làng bên. Còn bây giờ cũng đã muộn rồi, mình xin phép dừng video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé.